Quý vị xin hoan nghênh. Dạ vâng, kính chào quý vị trong room. Con chào cô Khama. Xin phép thay mặt cả lớp xin cảm ơn anh Phúc giới thiệu. Con xin phép bắt đầu. We would like to start today's session. Now we would like to request the taking the 5 precepts and the refuge. Kính bạch Đại Đức, chúng con xin thọ trì tam quy và ngũ giới nơi tam bảo để vâng giữ hành theo cho được sự lợi ích. Mayang Pante Tisarena Saha Pancha Silang Yachama Anugahang Katwa Silang Detame Phante Dutiampi Mayang Phante Tirasarena Saha Pancha Silang Yachama Anugahang Katwa Silang Detame Phante Tatiyampi Mayang Phante Tisarena Saha Panchasilang Yachama Anugahang Katwa Silang Detame Phante. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. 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 Buddham Saranam Gacchami, Dhammam Saranam Gacchami, Sangham Saranam Gacchami. Buddhang Saranang Gacchami, Dhammang Saranang Gacchami, Sanghang Saranang Gacchami. Tudiyampi Buddham Saranam Gacchami, Tudiyampi Dhammam Saranam Gacchami, Tudiyampi Sangham Saranam Gacchami. Dutiyampi Buddhang Saranang Gacchami, Dutiyampi Dhammang Saranang Gacchami, Dutiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami, Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami, Tatiyampi Sangham Saranam Gacchami. Tatiyampi Buddhang Saranang Gacchami, Tatiyampi Dhammang Saranang Gacchami, Tatiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Tisarana Gamanam Paripurnam. Amafante. Panadipada Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Panatipata Virami Sikkhapadam Samadhiyami. Okay, please translate. Chúng con xin vâng giữ điều học là quý tránh xa sự sát sanh. Adina Dana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Adina Dana Virami Sikkhapadam Samadhiyami. Chúng con xin vâng giữ điều học là quý tránh xa sự trộm cắp. Kamesu Mechachara Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Kamesu Mechachara Virami Sikkhapadam Samadhiyami. Chúng con xin vâng giữ điều học là cố ý tránh xa sự tà dâm. Musavada Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Musavada Virami Sikkhapadam Samadhiyami. Chúng con xin vâng giữ điều học tránh ra sự nói dối. Sura Miraya Majja Pamada Chana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Sura Miraya Majja Apamadatana Virami Sikkhapadam Samadhiyami. Chúng con xin vâng giữ điều học là cố ý tránh xa sự uống rượu chất say, các chất say dẫn đến sự dễ ruồi. Tisarani Nasaha Panja Silan Dhaman Sarugan Katawa Apamadina Sambadita. Amapante. Now is the time to have a lecture. We would like to request Phante to deliver the lecture for us today. Thank you. Okay. Today, I'm going to be talking about
dependent origination 8 point of views. Among the 8 point of views, the first point of view is two and the root. Today, I'm going to be explaining two and the root. Ngày hôm nay về chủ đề 12 nhân duyên thì tôi sẽ giới thiệu về 8 cái cách nhìn, và hai cái đầu tiên là hai cái nguyên nhân, hai cái gốc. Yes. I'm going to be explaining this verse. You can see here two verses. This is the first one. This is second one. Today, I'm going to be explaining the second verse, two and the root, and the second verse, the first point of view is two and the root. Okay, please. Thì hôm nay tôi sẽ nhấn mạnh đến hai cái cách nhìn, hai cái góc nhìn mà nó gọi là cái gốc rễ mà Thiền sư có chỉ trong hai cái đoạn trong này. Yeah. Yes. When we study dependent origination, we need to understand these two verses. These two verses are the essence of dependent originations. Okay. Khi mà học về thuyết duyên sinh hay là duyên khởi thì chúng ta phải tìm hiểu về hai quá trình phụ thuộc và phụ thuộc lẫn nhau và duyên khởi lẫn nhau. In our country, most of meditators, they memorize by heart these two verses. Ở đất nước chúng tôi thì hầu hết các hành giả học thuộc hai cái quá trình này. Even the children, when they study this diagram, they are able to memorize these two verses by heart. Thậm chí cả những cái đứa trẻ khi chúng học cái biểu đồ Thập Nhị Nhân Duyên này thì chúng cũng bọn trẻ cũng học thuộc được hai cái quá trình này. Right now, I also would like to request all meditators to memorize these two verses. Và bây giờ thì tôi cũng đề nghị tất cả các hành giả ở đây trong lớp này hãy ghi nhớ học thuộc hai cái quá trình này. These two verses are really helpful for practicing meditation. Bởi vì hai quá trình này rất là hữu ích cho cái việc hành thiền. And these two verses, today I'm going to be explaining the second verse. Và bây giờ thì tôi sẽ bắt đầu giải thích về hai cái quá trình này. In the second verse, you can see 8 point of views. The first one is here, two and the root. Ở đây thì tôi nói đến hai cái quá trình của hai cái quan điểm về sự thật, hai cái nhìn về sự thật. The second point of view is true and the truth. Cái thứ hai là hai ở trong sự thật. Cái đầu tiên là hai cái đầu tiên, hai cái true in the root là hai ở trong cái gốc, và hai tiếp theo là hai cái sự thật. Trong lát nữa thì sẽ dễ hiểu hơn. Yeah. Yes. Yeah. The third point of view is four other groups. Four other groups. Four groups. 4 cái tiếp theo là các nhóm. Yeah. The fourth one is factors numbering 12. Factor numbering 12. 12 factor, it means 12 factors.
Tiếp theo là các yếu tố số 12 ạ, numbering 12. The fifth one is three full round. Three round. Cái yếu tố tiếp theo là ba luân. Yes. And the sixth one, three links. Và ba mối liên kết. The seventh one, three periods. Yếu tố thứ bảy là ba thời gian, ba loại thời gian: hiện tại, quá khứ, hiện tại và tương lai. The last one, the eighth one is 20 continuums. Yếu tố thứ 8 là 20 cái continuum. Anh Phúc ơi, continuum là gì nhỉ? Quên mất. Là tương tục ở 20 yếu tố tương tục. Rồi 20 yếu tố. Rồi ạ. Rồi, cảm ơn ạ. Yeah. Yes, 20 continuum means just like 20 factors you may see. Yes, not so different. Yes, okay. Yeah. Now altogether 8 point of views we need to study. Tổng cộng lại chúng ta phải nghiên cứu 8 cái yếu tố này như được trình bày ở trong cái đoạn số 2 trên màn hình. Among these 8 point of views, today I'm going to be enlighten you two and the root, two roots. Trong 8 cái yếu tố này thì hôm nay tôi sẽ muốn các bạn chú tâm đến hai cái yếu tố đầu tiên ở cái tiếng gốc. In order to understand two and the root, and you can see this diagram, and based on this diagram, I would like to explain two and the root. Để giải thích về hai cái yếu tố gốc nguyên nhân này thì tôi muốn quý vị hãy nhìn vào trong cái biểu đồ này ạ. In this diagram, and when we study this diagram, we need to understand four factors basically at first. Yes. Để hiểu về cái biểu đồ này thì trước tiên là tôi muốn quý vị hãy nhìn nhận, hãy quan sát về bốn góc phần tư này đầu tiên về mặt trực quan trước. Among the 12 factors, the first one is among the 12 factors. The first one is, as you know, avijjas. No, the first one is avijja, and the second one is sankhara. In the number one section, avijja and sankhara, two factors. Yes. Okay. Yếu tố đầu tiên là vô minh, avijja. Tiếp theo là sankhara ở góc đầu tiên, phần tư đầu tiên. And avijja and sankhara, two factors in the number one section, and then vijnana, nama rupa, salayana, hasa, virana. They are called five aggregates in the number two section. In the number two sessions, five aggregates, five factors. Okay. Ở cái góc phần tư tiếp theo thì có 5 yếu tố, đó là thức, danh sắc, lục nhập, xúc và thọ. Được gọi là 5 uẩn, hay cũng được gọi là 5 yếu tố. Yes. And then dana, upadana, bhava. Three factors. Dana, upadana, bhava. Three factors in the number three sessions. Và ở cái góc số 3, góc thứ 3 thì có 3 yếu tố, 3 nhân tố tiếp theo là ái, thủ và hữu. And chati, chati and charamarana. Chati, as you understand, chati
Jati and Charamarana. Jati is one factor, Charamarana is one factor, altogether two factors. And the number 4 session, 2 factors. Yes, okay. Ở cái góc cuối cùng là thì có 2 yếu tố. Yếu tố đầu tiên là sanh và yếu tố thứ hai là Jaramarana, là già và chết. Yes. If you are willing to study dependent origination, you need to study 12 factors basically. Nếu quý vị thực sự muốn học về 12 nhân duyên thì quý vị cần học 4 cái góc này, 4 cái góc phần tư này. Trước hết là về mặt trực quan đã. Unless you understand 12 factors, you are unable to understand dependent origination. Khi mà chúng ta hiểu được 4 cái yếu tố này thì chúng ta sẽ hiểu được thuyết nhân duyên, thuyết duyên khởi. Only if you understand 12 factors, basically you are able to understand dependent origination. Thiền sư cũng nhắc lại cái câu trước, khi mà chúng ta hiểu về 4 yếu tố này một cách căn bản thì chúng ta sẽ hiểu được lý duyên khởi. For the time being, so I have already explained 12 factors basically. Cho đến giờ thì tôi đã giải thích một cách cơ bản về 4 cái yếu tố này rồi ạ. I hope you may understand 12 factors basically. Tôi cũng hy vọng là quý vị có thể hiểu được 4 yếu tố này một cách cơ bản. Having understood 12 factors, I would like to explain two and the root at first. Sau khi đã hiểu được 4 yếu tố này thì tôi sẽ giải thích 2 cái yếu tố đầu tiên. And in order to understand two and the root, you need to see diagram. This diagram. Without seeing this diagram, it is difficult to understand two and the root. Để hiểu 2 cái nhân tố ở gốc rễ này thì chúng ta bắt buộc phải nhìn vào xem cái biểu đồ này, nếu không thì chúng ta sẽ không hiểu được ạ. Okay, in this diagram, and according to this diagram, we human being, we are in this diagram. For example, in this diagram, there are 4 sessions. This is, as you see, this is now, okay, this is number one session. And then go down, this is number 2 section. And the number 1 session, 2 factors. And the number 2 session, 5 factors. And then go for left side, number 3 session. This number 3 session and this number 3 session, Tanha, Upadana, Bhava, 3 factors. And then go up number 4 session. In the number 4 session, Jati and Charamarana, 2 factors. We need to understand this diagram is divided into 4 sessions. We need to understand at first. Cái biểu đồ này được chia làm 4 góc hay 4 phần. Cái góc đầu tiên, cái phần đầu tiên thì có 2 yếu tố như quý vị có nhìn trên Avijja và Sankhara. Góc tiếp theo là cái phần tiếp theo thì có 5 yếu tố. Trước đó thì Thiền sư đã có nói về 5 yếu tố này rồi. Và góc bên trái số 3 thì có 3 yếu tố. Và đến góc thứ 4 thì có 2 yếu tố là sanh và già chết. Yes, Bante. Okay. If you understand 4 sessions, now I'm going to explain in 2
two roots, two in the root, two roots. Okay. Sau khi đã hiểu được cái cơ bản về cái biểu đồ này rồi thì tôi sẽ bắt đầu giải thích về hai cái gốc. And we are human being. Even though we are human being, according to this dependent origination diagram of the dependent origination Paticca we are in the number 2 session. In the number 2. Okay, please. Theo cái lý duyên khởi thì đối với loài người thì chúng ta đang ở cái, mặc dù nói về hai cái góc này, nhưng mà chúng ta đang ở cái thì hiện tại là cái góc số 2, cái thời hiện tại. Đối với loài người. Yes. It's okay. Yes. Yeah. In the number 2 session, there are 5 aggregates, 5 factors, vijnana, consciousness, nama, rupa, mind, and matter, salayana, 6 sense bases, phassa, contact, vedana, feelings. There are 5 factors, so-called 5 aggregates, in the number 2 sessions. Okay. Ở cái góc số 2 này thì có 5 yếu tố, đó là thức, danh sắc hay còn gọi là vật chất và tinh thần, 6 xứ, xúc và thọ. 5 yếu tố này còn gọi là 5 uẩn. And vijnana means consciousness. This is about ourselves. This is we have to say, we have to explain our vijnana. This vijnana, this consciousness is now consciousness is written in the diagram, but in reality, not in the diagram, in our mind, in us, in our mind and body. This consciousness is about ourselves. This is not about the diagram. This is our consciousness. We have to understand. Yes. Okay. Cái yếu tố đầu tiên là vijnana, là thức. Thì thức ở đây là sự nhận thức của chúng ta. Thì mặc dù yếu tố này được viết ở trong cái biểu đồ này, tuy nhiên thì thực tế thì cái thức nó là vô hình, nó nằm trong nó là cái tâm của chúng ta. Cho nên là đấy là cái sự khác biệt giữa thực tế và cái ở trên cái biểu đồ. Yes. And vijnana means consciousness. We have consciousness. The diagram has no consciousness in reality. Actually, writing in the diagram only to understand very clearly. This consciousness is about ourselves. Now we are studying about ourselves, not about the diagram. In reality, this is about ourselves. We have to understand very clearly. Ngài cũng nhấn mạnh lại là mặc dù ở trên biểu đồ này thì có viết cái chữ vijnana, nhưng mà cái mục đích của chúng ta là nghiên cứu, tìm hiểu, học về cái tâm của chúng ta. Và cái tâm là nó nằm trong, nó thuộc về con người chúng ta. Thì là cái thực tế đấy là cái mà chúng ta cần phải làm rõ, hiểu rõ cái sự khác biệt. And nama rupa, we have a mind, and we have matter. This is also about ourselves. Yes. Về namarupa là danh sắc, thì chúng ta có tâm và có sắc thân, là cũng thuộc về bản thân chúng ta, về con người chúng ta. Salayana, 6 sense bases, eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. They are also about ourselves. Yếu tố tiếp theo là 6 xứ, là mắt, tai, mũi, miệng, thân và ý thức. Thì cả 6 yếu tố này cũng đều thuộc về bản thân chúng ta.
Phassa means contact. That is also about ourselves. Yếu tố tiếp theo là xúc, hay là gọi là xúc chạm, thì cũng thuộc về thân chúng ta. Vedana, feeling, that is also our feeling. We have feelings, not in the diagram. We have to understand. Yếu tố tiếp theo là thọ, hay còn là cảm giác hay cảm xúc, thì nó cũng thuộc về về cá nhân của mỗi người. Và mặc dù được viết ở trên cái biểu đồ này, nhưng nó trên thực tế thì nó lại khác. Nó giống như cái yếu tố đầu tiên là thức ạ. Yes. In that case, we have these five kinds of aggregate, these five kinds of factors we have. This is our life. We have to understand this. Number 2 session is our life. This is human being. So we are in the number 2 session, along with 5 aggregates, 5 factors. Okay. Đây là 5 cái yếu tố, hay là gọi là 5 uẩn ở trong cái thời hiện tại, là cũng chính là cái cuộc sống của chúng ta, mà cái hiện tại mà chúng ta đang phải chú tâm vào. Yes. Why do we have these life, these 5 aggregate in the number 2 sessions? Because we have done sankhara, a good sankhara in the past. Because of this sankhara, we have these 5 aggregate, this life at present moment. Tại sao chúng ta lại có 5 uẩn ở cái, hay 5 yếu tố ở cái góc thứ hai này? Đó là bởi vì chúng ta có hành ở cái góc đầu tiên, hay ở phần đầu tiên, nó sinh ra cái 5 uẩn, duyên là 5 uẩn. The cause of 5 aggregate is the cause of 5 factors. The cause of 5 aggregate, the cause of number 2 session is sankhara. We have to understand at first. Trước tiên chúng ta cần hiểu là cái nguyên nhân mà có sự có mặt của 5 yếu tố hay là 5 uẩn ở cái phần thứ hai, là do có cái hành, hay là có cái hành ở cái góc, cái phần đầu tiên. Tức là do có cái góc đầu tiên ở trên cùng, cho nên là có cái phần thứ hai. Yeah. Yes, because of sankhara, we have this life, bad sankhara in the past, bad life at present, good sankhara in the past, good life at present. Because of sankhara, we have this life, this aggregates. We have to understand very clearly. Chúng ta cũng cần hiểu rõ là vì có hành cho nên là chúng ta có cái kiếp sống hiện tại. Nếu mà trước đó mà chúng ta có hành tốt thì sẽ có cái kiếp sống tốt ở thời hiện tại và ngược lại. Yeah. And because of this sankhara, we have this life. Having understood this point, why do we have this sankhara? Why do we do this sankhara, good sankhara or bad sankhara? Why do we do this sankhara? It means because we have avijja, ignorance. Because of this avijja, ignorance, we do this sankhara. So avijja is the cause of sankhara. Okay. Sau khi hiểu được cái mối liên kết giữa hành dẫn đến là mối liên kết do hành mà duyên có sự có mặt của cái kiếp sống hiện tại, chúng ta cần hiểu tại sao lại có hành thiện hay là hành bất thiện, hành tốt hay hành xấu. Thì cái nguyên nhân của hành là do có sự có mặt của avijja, là sự vô minh. Yes. In this moment, the causes of our life, we need to understand according to this diagram. In this moment, this is not yet complete, but in this moment, what
what are the causes of our life? According to this diagram, we need to understand very clearly. Ở cái thời hiện tại này thì mặc dù chưa thể giải thích đầy đủ ngay lập tức tại đây, nhưng tuy nhiên chúng ta cần hiểu rõ là cái nguyên nhân của sự có mặt của cái kiếp sống, cái đời sống này tại thời hiện tại do cái hai cái yếu tố ở cái góc đầu tiên, cái phần đầu tiên. Chúng ta cần hiểu rõ cái điều đó. The causes of our life, the causes of our aggregates are sankhara and avijja. Gốc rễ hay là nguyên nhân của cái sự có mặt của năm uẩn của chúng ta đó là do vô minh và hành. Sankhara is a normal cause and avijja is a root cause. That's why avijja is the root cause of our life, the root cause of our aggregates. We have to understand. I'm clear about the avijja, but about sankhara, it is normal cause. Normal cause. This normal is cause. normal Okay. cause. Avijja is main cause. Okay. Avijja is main cause, root cause. Yes. Thiền sư giải thích rõ hơn về hai cái yếu tố này ạ. Thì do có vô minh và hành thì ở đây cái vô minh là cái nguyên nhân gốc rễ, còn cái hành là cái nguyên nhân chung hơn, tức là bình thường hơn. Thì do hai nguyên nhân này, do hai cái yếu tố này mà dẫn đến sự hình thành của năm uẩn hay là kiếp sống ở thời điểm hiện tại. And according to this diagram, we are in the number 2 session. We have 5 aggregates that is called our life. The cause of our life, the root of the cause of our life is especially avijja, ignorance. The main cause of our life is avijja. The main root of our life, our aggregate is avijja. So avijja is the root cause of our life, the root cause of our aggregates. We need to understand according to this diagram. Thiền sư nhấn mạnh lại cái điểm mấu chốt là chúng ta cần hiểu rõ là cái nguyên nhân gốc rễ, cội nguồn của cái sự hiện hữu của năm uẩn hay của kiếp sống của chúng ta tại thời điểm hiện tại vẫn là cái sự vô minh, là gốc rễ chính. Because of avijja and because of avijja in the past as main cause, main root, and now we are in the number 2 session. We have 5 aggregates, we have life. So the root cause of our life is avijja. The main root cause is avijja. That's why we are writing avijja at the middle of this diagram here, and black one, avijja at the middle of the diagram, writing avijja. Avijja is at the main root cause of our life in the past. Vì do có vô minh ở trong cái phần đầu tiên, phần tư đầu tiên, nó là nguyên nhân chính, là nguyên nhân gốc rễ mà dẫn đến sự có mặt của chúng ta ở cái thì hiện tại ở cái phần thứ hai, và do cái tầm quan trọng của cái sự vô minh đó mà tại sao mà vô minh, chữ avijja được viết trong cái vòng tròn trung tâm, cái tâm điểm của cái sơ đồ này ạ. I hope you may understand the main cause of our life. What is the main cause of our life in the past? What is the main root cause of our life in the past? But you may understand very clearly. Tôi hy vọng là quý vị đã hiểu được hay sẽ hiểu được cái nguyên nhân chính tại sao chúng ta có mặt hay là cuộc sống chúng ta có hiện hữu tại hiện tại là do cái sự có mặt của vô minh. It means because of avijja in the past, we have this life.
present life. The cause of present life, the main cause of present life is avijja. We need to understand very obviously. Chúng ta cần hiểu rõ là cái lý do chính mà tại sao chúng ta có mặt ở đây, có cuộc kiếp sống này ở thời hiện tại, là do có vô minh ở trong cái phần thứ nhất. We have to study two in the roots. Now we had already studied one roots, avijja only. Yes. Okay. Trong hai cái nguyên nhân gốc rễ thì chúng ta đã học về cái nguyên nhân gốc rễ đầu tiên là avijja, vô minh. Because avijja, we are in the number 2 session, present moment we have life. Do vô minh mà chúng ta đã có mặt ở cái thời hiện tại này, có kiếp sống hiện tại này ở cái phần số 2 này. Even though we have life along with the 5 aggregates, we don't know this life, this aggregate is the noble truth of suffering exactly. We don't know exactly. Mặc dù chúng ta có 5 uẩn ở trong cái thời điểm hiện tại này, nhưng mà chúng ta cũng không biết rõ được cái sự thật về khổ đế, không biết rõ, không biết chính xác. Yes. Actually, our life is the noble truth of suffering. Our aggregate is the noble truth of suffering, but we don't know properly. And this is suffering. This life is suffering. We don't know properly. Okay, please. Mặc dù chúng ta sống tại thời điểm hiện tại, nhưng mà chúng ta không biết được 5 uẩn là chính là sự thật về khổ, hay cuộc sống này là khổ, hay là khổ đế. Chúng ta không hiểu một cách đúng đắn về cái sự thật về khổ. We don't understand this life is suffering, this aggregate is suffering. At the time, we crave for that life. And then we have craving, so-called tanha. Okay. Do không hiểu đúng đắn, không biết về năm uẩn là khổ, hay là cuộc sống này là khổ, mà chúng ta có sự tham ái, có sự tham luyến, hay là tham ái về cuộc sống, về đời sống. When we have craving for this 5 aggregate, craving for this life, depending on this craving, clinging arises, clinging upadana. Okay. Do có tham ái về 5 uẩn hay là về cuộc sống mà chúng ta có thủ hay chấp thủ, upadana. We cling for this life, this aggregate, depending on this clinging upadana, becoming arises. Okay. Do có sự chấp thủ hay là chấp thủ vào 5 uẩn thì dẫn đến có sự có mặt của sự sanh, hay becoming. Yes, sinh hữu becoming. Là hữu ạ. Yes, becoming means action, good action or bad action. That is called becoming. Good karma, bad karma, that is called becoming. Nghiệp hữu ạ. Yeah. Do có chấp thủ dẫn đến chấp thủ mà có dẫn đến sự sanh lên của nghiệp hữu. So, and this tanha, upadana, bhava, 3 factors. Depending on these 3 factors, there arises jati, birth. Đến góc số 3 thì có tham ái, tanha, upadana, thủ, và karma là nghiệp hữu, mà
nó dẫn đến cái sự sanh lên, sự sanh. Depending on this jati, birth, and jaramarana, old age and death arise. Do duyên của sanh mà già chết, sanh lên, mà có sự có mặt của già và chết. Jati and jaramarana, but old age and death are also the noble truth of suffering, dukkha satya. Sanh và già và chết thì cũng là sự thật về khổ đế. Why do we have the noble truth of dukkha satya in the future? Because of becoming good karma or bad karma. Because of good karma or bad karma, we have birth, old age, and death, dukkha satya. Sự thật về khổ thành đế, tại sao mà chúng ta có cái sự khổ khổ thành đế trong tương lai, trong cái thì tương lai, là bởi vì do cái thiện nghiệp hay là bất thiện nghiệp trong thời kỳ hiện tại. Why do we do this and good karma or bad karma becoming? Why we do this becoming? Because of clinging. We do this becoming good or bad karma. Because of clinging, we do this karma. Do có sự chấp thủ, do có nghiệp thiện hay nghiệp hay bất thiện nghiệp, mà chúng ta có hữu sanh lên. Why do we have this clinging upadana? Because we have dana craving. Because of this craving, we have clinging. Because of clinging, we have becoming. Because of becoming, we have birth, old age, and death, dukkha satya. Like that. Vì sao có thủ? Vì có tham, và vì có thủ dẫn đến nghiệp, dẫn đến hữu, do đó đến hướng đến thì tương lai là sẽ có sự sanh, già và chết. In that case, what is the cause? The cause is of future dukkha. This is future dukkha. Dukkha satya means future period. What are the causes of future dukkha means? Dana, upadana, kama bhava. They are the causes of future dukkha. Okay. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu cái nguyên nhân vì sao mà có cái sự khổ trong tương lai. Ở góc số 4, đó là vì do có cái yếu tố tham, thủ, tham ái, chấp thủ, nghiệp và hữu. Yes, okay. Yeah. Among the causes of future dukkha, then craving is the main cause of future dukkha. That is called the main root cause of future dukkha, the main root of future dukkha. Trong số những cái nguyên nhân mà dẫn đến khổ trong thời tương lai thì có tham ái là một nguyên nhân gốc rễ chính, nguyên nhân chính mà dẫn đến cái khổ đó trong tương lai. Yes. As long as we have dana, we will have dukkha in the future. And little dana, little dukkha in the future. More dana, more dukkha in the future. We have to understand very obviously. Chúng ta cần hiểu rõ là khi nào, chừng nào còn tham ái thì chừng đó chúng ta sẽ còn khổ trong tương lai. Nếu có tham ái nhiều thì sẽ có nhiều khổ, sẽ khổ nhiều hơn. Và nếu mà tham ái ít hơn sẽ có ít khổ hơn trong tương lai. That dana
grieving is the creator of future dukkha. That grieving is creator of future dukkha. Tham ái chính là cái mẹ đẻ của khổ đau trong tương lai, là cái yếu tố sinh ra khổ đau trong tương lai. Avijja, ignorance is the creator of present period, present dukkha. Avijja, ignorance is the creator of present dukkha, present life. Còn vô minh là cái nguyên nhân hay là cái mẹ đẻ của cái khổ trong thời hiện tại. Then grieving is creator of future life, future aggregate, future dukkha, future suffering. Còn tham ái thì là mẹ đẻ hay là sinh ra, là duyên sinh ra năm uẩn hay là khổ uẩn trong tương lai. Because of avijja, ignorance in the past, we have life, we have suffering, birth, old age and death, sickness and death, and such type of dukkha we have because of ignorance, avijja in the past. Now we have life, suffering again. Vì có nguyên nhân là vô minh ở trong quá khứ, trong thời quá khứ, mà hiện tại chúng ta có cái kiếp sống này, có năm uẩn này, có cái thân này, có khổ đau sanh, có khổ đau già, bệnh và chết, là cái khổ đau từ hiện tại. At present moment we have life, we have dukkha. That is because of avijja. We have to understand. That's why avijja is the root of present life, the root of present dukkha. Hiện tại thì chúng ta có cái cuộc sống, có cái ngũ uẩn, năm uẩn, có khổ trong hiện tại. Đó là bởi vì do có vô minh trong quá khứ. If we have tanha grieving, we will have dukkha in the future. So tanha grieving is the root of future dukkha's. Nếu chúng ta có tham ái thì chúng ta sẽ có khổ trong thời tương lai. Đó là lý do tại sao mà tham ái là nguyên nhân gốc rễ hay là mẹ đẻ của đau khổ trong tương lai. Avijja is the root of present dukkha. Tanha is the root of future dukkha. That's why writing avijja and tanha at the middle of this diagram. Vô minh là mẹ đẻ của đau khổ ở thời hiện tại, và tham ái là mẹ đẻ của đau khổ trong thời hiện tại, trong thời tương lai. Đó là lý do tại sao mà hai yếu tố vô minh và tham ái được viết ở trong cái vòng tròn trung tâm của cái tâm điểm của cái vòng tròn trong cái biểu đồ này ạ. Because of avijja, there arise sankhara. Because of avijja and sankhara, we have five aggregates. Present life, we have dukkha satya. Okay. Do có vô minh dẫn đến hành, vô minh duyên hành, do đó chúng ta có năm uẩn hay là kiếp sống ở thời hiện tại, và dẫn đến cái khổ thời hiện tại. When we don't understand dukkha as dukkha, we create for that dukkha, that life. At the time we have craving, then depending on that craving, then we have clinging arises, upadana. Because of tanha and upadana becoming karma, we have. Because of this karma, good karma, good jadi, bad karma, bad jadi. We have jadi, birth. Because of jadi, birth, and jara marana, old age and death, dukkha satya, also revolving ceaselessly without stopping. Do không hiểu khổ là khổ, mà chúng ta có tham ái, và từ tham ái thì dẫn đến thủ, và từ thủ thì dẫn đến nghiệp và hữu, và từ đó dẫn đến sanh trong tương lai, trong kiếp tương lai, thì sẽ có sanh, già, bệnh và chết. Okay, let's get
to the point, there are two roots in this diagram. Avijja is the root of present life, the root of present dukkha. Tanha is the root of future dukkha, the root of future life. There are two roots in this diagram we need to understand. This diagram is cycling by way of two in the roots, cycling by way of two in the roots, revolving by way of two in the roots. Bây giờ thì chúng ta quay trở lại hai cái nguyên nhân gốc rễ đầu tiên trong cái biểu đồ này, đó là vô minh và hành. Như đã nói, vô minh là cái nguyên nhân dẫn đến cái sự đau khổ ở thời hiện tại, và tham ái là cái nguyên nhân hay là cái gốc rễ dẫn đến cái sự đau khổ trong thời tương lai. Và hai yếu tố này là nó làm xoay chuyển, làm luân chuyển cái vòng xoay này, cái vòng tròn này. Okay, I hope you may understand how to revolve this diagram by way of two in the root, how to cycle this diagram by way of two in the root. I would like to explain next week how to stop this diagram by way of two in the root. Today, I was explaining how to revolve this diagram, how to cycle this diagram by way of two in the root. I hope you may understand very obviously. If you understand two in the root, please share your knowledge to other meditators, other listeners, other Dhamma friends. Let me know how do you understand today's lectures. Please share your knowledge. Please inform to the Dhamma friends, meditators. Okay, let me know their understanding for today's lectures. Okay. Tôi hy vọng là quý vị đã hiểu được cái nội dung bài học ngày hôm nay. Trọng tâm là hai cái nguyên nhân gốc rễ là vô minh và tham ái, là khiến cho cái vòng, làm thế nào mà vòng xoay này nó xoay được. Tuần sau thì tôi sẽ nói về làm thế nào để chấm dứt được cái sự luân chuyển, sự xoay chuyển của cái bánh xe này. Và tôi hy vọng là quý vị có thể hiểu được nội dung cơ bản của bài học này, và rất mong quý vị chia sẻ hiểu biết của mình, cảm nhận của mình về cái bài pháp ngày hôm nay với các đạo hữu, các bạn học, các bạn đồng tu. Xin mời quý vị ạ. Trong trường hợp mà con có dịch không chính xác điểm nào hay là sơ suất chỗ nào thì kính mong quý vị bổ sung, điều chỉnh giúp ạ. Okay, let me know who understand today's lectures. Please. Thông thường đến thời này là thời chia sẻ pháp ạ. Cho anh Dũng chưa quen thì ngày giảng xong thì thường là chúng ta sẽ chia sẻ pháp. Thì xin mời quý vị hiểu thế nào về bài giảng của Ngài thì chúng ta chia sẻ về việc mà chúng ta hiểu về bài giảng của Ngài. Two in the root, two roots only today. Maybe next week, how to stop this diagram by way of two in the root. Xin mời quý vị chia sẻ cái hiểu biết của mình về hai cái nguyên nhân gốc rễ, và tuần sau thì tôi sẽ nói về làm thế nào để chấm dứt cái sự luân chuyển của bánh xe này.
Dạ, xin mời các chị ạ, xin mời quý vị ạ. Dạ, con xin đảnh lễ thiền sư. Dạ, con xin chia sẻ. Con hiểu cách, con xin chia sẻ những cái con hiểu về bài giảng ngày hôm nay. Hôm nay thiền sư giảng về 2 nguyên nhân gốc rễ trong sơ đồ thập nhị nhân duyên. Và để hiểu về 2 nguyên nhân gốc rễ này thì mình bắt đầu từ thì có tất cả là 4 phần, 1, 2, 3, 4. Thì mình trước tiên là mình thấy cái phần số 2 á, là bao gồm 5 cái ngũ uẩn, gồm thức, danh, sắc, lục nhập, xúc, thọ. Thì 5 ngũ uẩn này là tượng trưng cho cái đời sống hiện tại của chúng ta, và đây cũng là sự thật về khổ. Và nhìn vào sơ đồ thì mình thấy được là cái nhân duyên mà sinh ra 5 cái ngũ uẩn này là nghiệp, và nguyên nhân sinh ra nghiệp là vô minh. Nên là mình sẽ thấy là 5 uẩn chính là cái khổ ở hiện tại, và cái nguyên nhân gốc rễ gây ra cái khổ hiện tại chính là vô minh. Vì vậy vô minh chính là nguyên nhân gốc rễ của khổ ở thời hiện tại, và lý do đó nên là vô minh, nguyên nhân gốc rễ đầu tiên được ghi ở giữa vòng tròn thập nhị nhân duyên. Tiếp theo là do cái vô minh mình không hiểu là 5 uẩn là cái sự thật về khổ đó, nên mình sẽ sinh ra cái sự tha mái vào cái 5 uẩn đó, và từ tham ái sẽ sinh ra thủ, và từ thủ sẽ sinh ra nghiệp hữu. Thì tham ái, thủ, nghiệp hữu, và từ nghiệp hữu sẽ sinh ra sinh, từ sinh sẽ sinh ra già bệnh chết, và sinh già bệnh chết ở cái phần 4 đó là khổ ở tương lai. Thì mình sẽ thấy nguyên nhân gốc rễ của khổ ở tương lai á, chính là tha mái ở thời hiện tại. Tha mái ở thời hiện tại là nguyên nhân gốc rễ thứ hai đó, nên là tha mái được ghi ở giữa vòng tròn thập nhị nhân duyên. Đó thì em hiểu là vậy là trong sơ đồ thập nhị nhân duyên này nó vận hành bằng 2 nguyên nhân gốc rễ là vô minh và tha mái. Dạ, em xin hết ạ. Dạ, cảm ơn chị Hà. Để em dịch lại phần chị Hà trình bày cho sư được không ạ? Dạ, em cảm ơn anh. Dạ. Ms. Ha explained the overall capturing of the lectures delivered by Phante today. Today we study two root cause presented in the diagram, which is divided into 4 sections. For the section number 2, we have 5 aggregates or 5 factors, which indicates our life in the current time, in the present period. That is the truth about dukkha or dukkha satya. Yes. And the root cause of the 5 aggregates is karma, and the cause of the karma is because of avijja. Yes. Ignorance. Ignorance is the root cause of dukkha in the present life or in present period.
as shown in the second section of the diagram. Because of the lack of understanding or correct understanding of the 5 aggregates, there's a rise craving for tanha, craving for 5 aggregates. Yes. And then arising upadana, kama, bhava, and into the future, there will be jati, jara, and marana, which is the dukkha or suffering in the future. Yes. So that's why the 2 root cause, tanha, avijja and tanha, are depicted in the epicenter of the diagram. That's what I understood today. Yes. Okay. That is all of my Dhamma talk for today. You know, she memorized all my Dhamma talk for today. She understands all of my teaching. She emphasized the main point. This is how to revolve this diagram, how to cycle this diagram, and we have to in the root. After realizing how to revolve this diagram, and we have to in the root, we need to understand how to stop this diagram, how to stop this suffering. That is main point. We are going to study next week at that point. Okay, this one point, she understand all. I'm very happy to hear her understanding this lecture. Thank you so much indeed. Ngài rất là cảm ơn chị Hà đã trình bày rất đầy đủ các cái tổng hợp cái ý chính mà thiền sư đã trình bày trong ngày hôm nay, nhấn mạnh vào 2 cái nguyên nhân gốc rễ và giải thích lý do tại sao mà nó dẫn đến sự vận hành, sự quay vòng của cái bánh xe luân hồi này. Và chúng ta cần hiểu, tuần sau chúng ta sẽ học để tìm cách để hiểu làm thế nào để chấm dứt cái sự luân chuyển, sự quay vòng của cái bánh xe này, chấm dứt sự đau khổ. Và rất cảm ơn, một lần nữa rất cảm ơn chị đã chia sẻ bài pháp với mọi người. Okay. Are there anyone who wants to share their knowledge? Xin mời quý vị khác chia sẻ pháp ạ. If we have anyone who wants to share their knowledge. Dạ, xin mời ạ. Xin mời quý vị. If not, we have to practice meditation. Dạ. Nếu không còn quý vị nào muốn chia sẻ nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu thời thiền ạ. Actually, the dependent origination is today is the beginning of dependent origination. We have to say today is the beginning of dependent origination. How to cycle this diagram and to understand how to revolve this diagram and how to stop this diagram, how to stop this suffering. Today is the beginning of dependent origination, we should say. The previous lectures are a basic point. To understand today, I have already taught basic knowledge, 12 factors. They are basically the fundamentals of dependent origination. Today is the beginning of dependent origination. We have to understand. Okay. Ngày hôm nay thì chúng ta đã bắt đầu học về cái sự vận hành của cái vòng tròn 12 duyên khởi, và
để hiểu được cái sự vận hành của cái vòng tròn này thì những buổi trước tôi đã dạy như các 12 yếu tố, từng yếu tố một căn bản, từng cái yếu tố trong cái vòng tròn này, trong cái thuyết duyên sinh này, và chúng ta sẽ cần phải học để hiểu rõ cái sự vận hành cũng như là làm thế nào để chấm dứt, hoặc cái ngược lại, hoặc chấm dứt cái sự vận hành của cái dòng vòng tròn duyên khởi này. Yes. Okay, just to understand that 12 factor is not enough to understand dependent originations. To understand, today lecture is the beginning of dependent origination. Chúng ta cần hiểu là cái buổi học ngày hôm nay mới chỉ là cái sự bắt đầu để hiểu về thuyết duyên sinh, duyên khởi, và chỉ học 2 yếu tố này không thôi thì tức là vô minh giảm ái thì cũng chưa thể đủ được, nhưng mà chỉ là sự bắt đầu. If you understand 12 factors previous lectures, you may understand today lecture very easily. Otherwise, you may not understand today lectures. Nếu quý vị đã hiểu rõ 4 yếu tố đã được trình bày trong bài học buổi trước thì quý vị sẽ có thể hiểu được cái bài học ngày hôm nay. Ngược lại thì sẽ rất là khó có thể hiểu được cái nội dung bài học ngày hôm nay ạ. Okay, in that case, let's practice meditation. Vâng, xin mời quý vị hành thiền ạ. In order to practice meditation, make ready your body position, especially cross left, trying to sit cross left if possible. Trước khi hành thiền thì chúng ta cần có xác lập được cái tư thế phù hợp, đúng đắn, thì đề nghị quý vị, hay xin mời quý vị cố gắng tập ngồi bắt chéo chân nếu có thể. Your back must be straight. Lưng quý vị cần được giữ thẳng. Your head is also just like normally straight. Và đầu cũng cần được giữ thẳng. Close your eye. Mời quý vị nhắm mắt. Your right hand must be on the left hand. Tay phải thì được đặt trên tay trái. In this situation, your shape of sitting is like Buddha image. Với cái tư thế này thì chúng ta ngồi giống như là tư thế của Đức Phật, tư thế ngồi thiền của Đức Phật. Your mindfulness must be at the top of the nostril. Quý vị cần đặt chánh niệm ở nơi đầu chóp mũi. At the times when you are breathing in, be aware of it. When you are breathing out, be aware of it. Khi quý vị hít vào thì quý vị chánh niệm ghi nhận là hơi thở vào, và khi quý vị thở ra thì chánh niệm biết rõ là mình đang thở ra. When you are breathing in, be aware of breathing in. When we are breathing out, be aware of breathing out. Breathing in, breathing out, breathing in, breathing out. Be aware of as it is. Trong khi đang thở vào thì biết rõ là đang thở vào. Trong khi đang thở ra thì biết rõ là mình đang thở ra. Thở vào, thở ra, thở vào, thở ra thì đều biết rõ, ghi nhận rõ.
by practicing meditation on breathing in, breathing out, you have mindfulness. Okay. Bằng cách ghi nhận hơi thở vào, hơi thở ra thì chúng ta sẽ có sự chánh niệm. When you practice meditation on breathing and breathing out, you have diligence. Because of diligence, you are practicing meditation. Without diligence, it is impossible to practice meditation. Khi hành thiền như vậy thì quý vị đã có sự tinh tấn, bởi vì khi mình không có sự tinh tấn thì quý vị không thể ngồi như vậy. With diligence, you are observing breathing and breathing out. Observing is mindfulness. Diligence, mindfulness, and then you try to practice meditation. You concentrate on that object. At the time, you have concentration only, concentration also. Diligence, mindfulness, and concentration we have because we are practicing meditation. Bằng cách quan sát hơi thở vào, thở ra, quý vị đã có sự tinh tấn và có sự luyện tập sự tinh tấn và sự chánh niệm. Và có sự tinh tấn và chánh niệm thì chúng ta sẽ thiết lập được sự tập trung hay là định. So we have mindfulness Dhamma, and diligence Dhamma, and concentration Dhamma. We have concentration, diligence, mindfulness, and concentration. We have now we have Dhammas. Chúng ta có 3 yếu tố, đó là chánh niệm, tinh tấn và hay sự tập trung hay là định. Đó là 3 pháp chúng ta có được nhờ sự hành thiền. When we are able to practice breathing in, breathing out, you need to observe that objects very carefully. Khi chúng ta chánh niệm mà khi quan sát thì ta sẽ phải quan sát rất là cẩn thận cái đối tượng. In that case, you may see not only arising of breathing and breathing out, but also disappearance of breathing and breathing out. You may understand obviously. Bằng cách quan sát hơi thở như vậy thì không chỉ quý vị có thể thấy được sự sanh lên của hơi thở vào hay hơi thở ra, mà quý vị sẽ có thể thấy được sự chấm dứt hay sự biến mất hay sự diệt của hơi thở vào, hơi thở ra. You need to observe and arising and disappearance of breathing and breathing out. Not only arising, but also disappearing. You need to observe all of these perspectives. Quý vị cũng cần quan sát sự sanh lên và sự chấm dứt, sự diệt đi của hơi thở vào và hơi thở ra. When you see the arising of breathing and breathing out, that is called concentration. Khi quý vị có thể nhận biết được, thấy được, quan sát được cái sự sanh lên của hơi thở vào, hơi thở ra, đó là nhờ có định tâm. When you see that disappearance of breathing and breathing out, that is called wisdom, panya. Khi quý vị có thể nhận thấy được sự chấm dứt, sự diệt đi của hơi thở vào, hơi thở ra, đó là nhờ có tuệ hay là panya. Concentration is able to see the arising of phenomena. Nhờ có định thì chúng ta sẽ thấy được sự sanh lên của các pháp. Wisdom is able to see the disappearance of phenomena. Nhờ có tuệ thì chúng ta sẽ thấy được sự biến mất, sự chấm dứt, sự diệt đi của các pháp. When we have concentration, we are able to see only arising.
định chỉ giúp chúng ta xem thấy được sự sanh lên của các pháp. Only if we have wisdom, we are able to see the disappearance of phenomena. Chỉ khi nào có tuệ thì chúng ta mới thấy được sự diệt đi của các pháp, sự biến mất của các pháp. When we see arising and disappearance of phenomena, arising and disappearance is the noble truth of suffering. We have to observe. Sau khi thấy được sự sanh và sự diệt của các pháp thì chúng ta sẽ thấy được sự thật về khổ hay là khổ đế. That understanding as suffering is called the knowledge. That understanding suffering as suffering is called Magga-saccaya, the way leading to the cessation of suffering. When we have that knowledge, we understand suffering as suffering, dukkha as dukkha. Understanding knowledge is the way leading to the cessation of suffering, Magga-saccaya. Khi chúng ta có thể hiểu được khổ đúng là khổ, thì khi có cái trí hiểu biết như vậy thì chúng ta đã biết được cái con đường dẫn đến sự diệt khổ, Magga-saccaya. When we have that knowledge, understanding suffering as suffering, we don't like that suffering. It means we don't create for that suffering. That is called no craving. That craving is the cause of suffering, so-called samudaya-saccaya. When we have no craving, we will have no the cause of suffering. We will have no the cause of suffering. We have already removed the cause of suffering. That's why we have no more suffering and the cause of suffering again. We have removed the cause of suffering. That's why removing is the cause of suffering, samudaya-saccaya. Khi có sự hiểu biết về khổ là khổ thì chúng ta sẽ không thích khổ nữa, và vì vậy chúng ta sẽ không còn muốn tham ái nữa, hay còn gọi là tập đế. Và khi mà không còn không còn tham ái nữa thì chúng ta đã loại trừ nguyên nhân dẫn đến khổ, hay là gọi là, và như vậy gọi là diệt đế. As long as we have the cause of suffering, we will have suffering again. Now we have already removed the cause of suffering. That's why we have no more suffering. We attain the cessation of suffering. That's why attaining is the cessation of suffering, nirodha-saccaya. Khi mà chúng ta đã không còn tạo ra nguyên nhân của khổ nữa thì chúng ta đạt được cái trạng thái chấm dứt khổ, hay là diệt đế, nirodha-saccaya. Why do we attain the cessation of suffering, so-called nirodha-saccaya? Because we practice meditation on breathing and breathing out. Khi chúng ta thấy được cái sự diệt đế, hay sự diệt khổ, hay đạt được thành tựu được diệt khổ, thì đó là do chúng ta tập hành thiền thở vào và thở ra. So if we practice meditation on breathing and breathing out, we are able to attain and cessation of suffering. We are able to attain realization of Nibbana by practicing meditation on breathing and breathing out. Trying to practice meditation, breathing and breathing out as much as possible, and you will be able to attain the cessation of suffering by practicing meditation on breathing and breathing out. Okay. Nhờ hành thiền, nhờ thực tập thiền hơi thở vào và thở ra thì chúng ta có thể
đạt được trạng thái thấy được sự diệt khổ, đạt được sự thành tựu được diệt khổ hay là diệt đế, và có thể thành tựu được niết bàn. Chính vì vậy mà chúng ta cần cố gắng hành thiền càng nhiều càng tốt. Okay, trying to practice meditation as much as you can along. Now we have to practice meditation and next 6 minutes. Next 6 minutes. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục hành thiền trong vòng 6 phút nữa. Okay.
Okay, dear meditators, let's stop just here and let's share on our merit what we have done for today. Xin mời quý vị tạm dừng thời thiền ở đây và chúng ta sẽ bắt đầu chia phước, hồi hướng chia phước. Okay, let's share merit and repeat after me as I say. Xin mời quý vị bắt đầu hồi hướng chia phước và đọc theo Thiền Sư. Idami punya Idam me punyam asavakaya asavakaya wahang hodu. wahang hotu. Okay, please translate. Nguyện là phước lành này làm đoạn diệt lậu hoặc trầm luân. Idami punya Idam me punyam nippanasa Vipassana pachiyo Pachayo hodu. Hotu. Nguyện phước lành này là nhân, là duyên dẫn đến niết bàn. Mama punya pagan Mama punya parang sabha sadanam sabha satanang pajimi. pajemi. Xin chia sẻ hồi hướng tất cả các phước lành mà chúng con đã làm đây và đến tất cả các chúng sinh. Te sabhi mi samam Te sabbe samang punya pagan punya parang labandu. labbantu. Mong cho tất cả chúng sinh được thọ hưởng phước lành này đồng đều nhau cả thảy. Buddha sasanam Buddha sasanam chiram detadu. chiram tithatu. Buddha sasanam Buddha sasanam chiram detadu. chiram tithatu. Buddha sasanam Buddha sasanam chiram detadu. chiram tithatu. Nguyện Phật giáo mãi được trường tồn. Nguyện Phật giáo mãi được trường tồn. Nguyện Phật giáo mãi được trường tồn. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, may you listen my Dhamma talk. May you understand as I have given Dhamma talk. And may you attain realization of Nibbana by listening and
practicing according to this Dhamma talk, may you attain realization Nibbana by practicing meditation as you understand. Tôi rất là mong cầu cho phước lành mà quý vị đã học Pháp, hành Pháp trong những buổi học tôi đã truyền dạy. Nguyện cho phước lành đó sẽ giúp quý vị đạt được Niết Bàn trong ngày vị lai. Và con xin phép mà cũng được hồi hướng phước báu của lớp học của chúng ta đến ngày Thiền Sư. We also would like to share, donate all our merit thanks to listening to Bhante's Dhamma talk and practicing meditation to Bhante, wishing Bhante have good health and attain Nibbana in this life. Okay, Dạ, xin mời quý vị mở mic để tri ân, nhờ anh Hà Phúc mở mic ạ. Cảm ơn Thiền Sư ạ. In that case, see you next. Thank you, Bhante. Cảm ơn sư cô ạ. Cảm ơn anh ạ. Cảm ơn sư cô. Cảm ơn anh Quan trọng lớp Cảm ơn sư cô. Cảm ơn Phúc. Cảm ơn sư cô. Next Saturday, next week Saturday, see you Saturday. Okay. Okay. Good night, Bhante. Thank you, Bhante. Thank you, Thank you, Bhante. Thành lễ quý sư. Lớp ạ. Thank you, Bhante. Thanks so much, Sayadaw. Okay. Cảm ơn tất cả mọi người. Very welcome. Cảm ơn tất cả mọi người ạ. Cảm ơn anh Ngọc Phúc. Cảm ơn anh Thiều ạ. Tuesday and Thursday, Tuesday and Thursday we will have no lecture. Tuesday and Thursday. Sorry, Sayadaw. Buổi thứ ba và buổi thứ năm tuần tới Next thì Thursday we will have no Dhamma lectures. I'm going to teach Burmese meditators for 5 days. That's why we have to continue next Saturday. Okay. Yeah. Dạ, Thiền Sư có thông báo là do trong tuần tới thì Thiền Sư sẽ dành 5 ngày để dạy khóa thiền cho Phật tử ở Miến Điện. Cho nên là thứ ba và thứ năm tuần tới thì lớp học chúng ta sẽ nghỉ và sẽ tiếp tục vào thứ bảy tuần tới ạ. Thank you, Sayadaw. Good night, Bhante.